Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 262, ngay khi Thạch Hạo tiến vào thần dược Sơn Mạch thì ở một nơi khác, đám người dị vực đã nắm được thông tin của anh ấy. Cùng lúc này, Thạch Hạo sau một đoạn thời gian phi hành, rốt cuộc anh ấy cũng vượt qua khu rừng xanh mướt đầy thảo dược. Rất nhanh, ngay khi tới một ngọn núi khô cằn, Thạch Hạo đã dừng lại rồi chậm rãi tiến về phía trước mà không phi hành nữa. Tuy nhiên ở đó, Thạch Hạo lại không thấy một thứ gì cả. Lát sau, chỉ thấy trước mắt là một tấm màn chắn ngăn cách với một vườn dược đầy thứ quý giá. Nhìn nó, Thạch Hạo chỉ cần suy nghĩ có một giây, anh ấy lập tức lôi thẳng đĩa đả thân thạch đang ngủ say trên đầu mình dậy. Ngay sau đó, anh ấy liền cầm đả thân thạch và ném thẳng vào màn chắn trước mắt, khiến thằng em vừa tỉnh đã la hết thảm thiết. Cứ như vậy, màn chắn kia lập tức bị vỡ nát. Tuy nhiên, đúng vào lúc ấy, Thạch Hạo lại phát hiện bên ngoài, đám người dị vực đã tới bao vây nơi này. Thấy một đám đang tụm lại rất đông, Thạch Hạo cũng liền ra tay. Sẵn tiện có đả thần thạch, anh ấy túm lấy thằng em ném thẳng về phía trước. Khoảnh khắc đả thần thạch bay ra, chỉ thấy một tiếng nổ ầm ầm bạo phát, toàn bộ đám người đang túm tụm lại lập tức bị nổ tung. Ngay sau đó, anh ấy lập tức lao lên, một đường hạ sát toàn bộ kẻ địch, khiến từng tiếng kêu la thảm thiết không ngừng vang lên. Mỗi nơi Thạch Hạo phóng qua, chỉ một quyền là đám non nớt của dị vực kia liền bỏ mạng tại chỗ, cảnh tượng là vô cùng thê thảm. Thế nhưng rất nhanh, đám cường giả dị vực đã xuất hiện. Tại đây, Thạch Hạo cùng đám người kia giao chiến một trận rất quyết liệt. Có thể nói, cường giả dị vực cũng rất mạnh, chỉ trong nháy mắt, hai bên đã va chạm hàng trăm lần, đòn đánh tung ra khiến người ta hoa mắt chóng mặt. Tuy nhiên, trong lúc giao thủ với cường giả dị vực, Thạch Hạo vì cố thi triển bí thuật cao nhất của lôi đế đã dẫn đến bản nguyên trọng thương. Mặc dù vậy, Thạch Hạo lại phát hiện, chỉ cần hồi phục, vết thương này chắc chắn sẽ giúp hắn dục hỏa trùng sinh, cảnh giới và thực lực sẽ tăng mạnh. Bởi vậy mà sau khi đẩy lui một tên dị vực, Thạch Hạo quyết định tìm một nơi yên tĩnh bế quan dưỡng thương. Rất nhanh, Thạch Hạo xuất nguyên thần của mình đi ra bên ngoài, chẳng mấy chỗ đã tìm được nơi thích hợp nhất, đó chính là hang ổ của Kim Ngưu. Sau khi thu hồi nguyên thần, Thạch Hạo lập tức phóng người về phía hang ổ của Kim Ngưu, nơi sâu trong một vách đá. Vừa tới nơi, Thạch Hạo chẳng thể ngờ được, nơi ở của Kim Ngưu lại đúng là một vùng đất quý. Thạch Hạo ở đây không chỉ phát hiện lượng lớn hoàng đạo tiên kinh, mà còn tìm thấy một hồ nước hoàng kim ngập tràn tiên khí. Hóa ra, đây chính là nơi thai nghén ra loài kim ngưu, giá trị ở đây còn cao hơn cả hoàng đạo tinh kinh, nên Thạch Hạo chẳng ngần ngại lao ngay vào trong hồ nước đó. Chẳng bao lâu, khi chìm vào dòng nước, thân hồn và nhục thân của Thạch Hạo, mọi tổn thương xói mòn đều được xóa sạch. Thế nhưng vô tình, Thạch Hạo phát hiện dưới đáy hồ lại có những khe hở vô cùng nhỏ, dịch thể từ đó mà ra, thế là Thạch Hạo tập trung hấp thụ hết mọi thứ. Nhưng ngay lúc này, ba luồng tinh khí trong người Thạch Hạo lại liên tục tan ra, rồi lại ngưng tụ trong cơ thể, khiến Thạch Hạo kinh ngạc nhận ra mình còn có đạo tiên khí thứ tư. Thế nhưng, đang trong lúc vui mừng, bất chợt từ người Thạch Hạo, đạo thạch khí đầu tiên lại bị hồ hang kim thú hút ra ngoài. Thấy vậy, Thạch Hạo liền thông qua khe nước tiến vào động phủ, dưới đáy hồ hoàng kim, Thạch Hạo nhìn thấy một cỗ chiến xa tàn tạ. Ở đó, cỗ chiến xa này được đúc từ hoàng đạo tinh kinh, bên cạnh cỗ chiến xa này còn có một con kim ngưu thực lực kinh người đã ngã xuống. Nhưng tinh ngưu cỡ này hóa ra cũng chỉ được dùng để kéo xe, sự kết hợp này thực sự khiến Thạch Hạo bị sốc nặng. Càng kinh hại hơn, hắn lại phát hiện một sinh linh trong thùng chiến xa, uy năng mà nó tỏa ra vẫn có thể áp chế tất cả. Có lẽ đây chính là chủ nhân của nó. Thạch Hạo quan sát một hồi, anh ấy cảm thấy có lẽ người trong chiến xa kia có lẽ cũng phải ngang ngửa An Lam và Du Đà, không may bỏ mạng tại nơi này. Tiếp theo, không tìm tòi nữa, Thạch Hạo nhờ vào bảo điện vô thượng trong động phủ, anh ấy giúp đạo thạch khí đầu tiên trong người bén rễ thành hình. Tuy nhiên vào lúc đó, ba đạo tinh khí trong người Thạch Hạo đồng loạt xuất hiện ngay phía trên đỉnh đầu, rồi đồng loạt nở rộ hàng vạn đóa hoa đại đạo. Nhưng thật bất ngờ, trên đóa hoa đại đạo thứ hai lại xuất hiện một hình người ngồi xếp bằng trên đó. Đến đây, Thạch Hạo vô cùng vui sướng. Nhưng đúng lúc Thạch Hạo đang định tiếp tục hấp thu tinh hoa trong hồ, thì đạo thạch khí lại lao thẳng về phía đóa hoa đại đạo thứ hai, muốn cưỡng đoạt đạo quả của Thạch Hạo. Dù Thạch Hạo đã dốc sức chống trả, nhưng lại chẳng thể làm gì được. Cứ như vậy, hình người thứ hai của hắn bị thạch khí khống chế một cách cưỡng ép. Muốn vượt qua kiếp nạn này, chỉ còn cách luyện hóa đạo thạch khí đầu tiên. Nhưng ngay cả khi Thạch Hạo tung ra đại la kiếm thai và trảm tiên đài, hắn vẫn không làm khó được đạo thạch khí này. Thạch Hạo bất lực, đành phải tạm gác chuyện này sang một bên để tiếp tục hấp thụ tinh hoa được đặt trong hồ hoàng kim. Lần hấp thụ này không chỉ giúp Thạch Hạo bồi bổ tiên khí, thậm chí Thạch Hạo còn nhân cơ hội này hoàn thành việc tẩy tủy trong truyền thuyết, khiến tất cả đều lột xác mạnh mẽ. Cùng lúc đó, dị vực vì muốn diệt tận gốc Thạch Hạo, họ lại phái thêm vô số cao thủ vào thần dược Sơn Mạch, trong số đó bao gồm cả đệ nhất nhân trong thập đại cao thủ là Hạ Tử Minh. Và cứ thế, Thạch Hạo lại một lần nữa bị người của dị vực bao vây tầng tầng lớp lớp. Thế nên sau khi rời khỏi tòa tiên gia động phủ kia, Thạch Hạo tiếp theo sẽ phải trải qua một trận chiến vô cùng khốc liệt. Và liệu rằng Thạch Hạo có chiến thắng được hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 264 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.